em có thể làm chuyên gia tư vấn tâm lý tình cảm hôn nhân gia đình. Wow. Trời ơi, cổ tư vấn tình yêu hôn nhân gia đình mà cổ ế. Cũng có thằng bạn thân nó cũng đi theo em hoài à. Với cái hai thằng sao buồn buồn á anh, cái cũng rủ về nhà nó chơi, xong nó cũng rủ em về nhà chơi. Giờ hai thằng Vũ làm gì? Ở nhà bà ngoại em tưởng em cũng quen trai luôn á, bởi vì thôi cái quen ai rồi cưới đại nhà cũng mong có cháu. Đây gặp mặt thì em có món quà tặng cho em. Quà kỳ. Dạ. Ý nghĩa. Theo anh thì món quà này rất là đặc biệt. Sau này nếu mình có cơ hội đến với nhau á thì mình có thể có hai đứa con. Em tên là Phan Thị Phượng, em sinh năm 1989, quê của em là ở Quảng Nam. Em vào Sài Gòn được 10 năm. Em đang là nhân viên kinh doanh ở công ty sợi Đông Tiến Hưng ạ. Rồi, mời bạn trai giới thiệu. Dạ, em chào anh Việt Vinh, chào chị Cát Tường, chào bạn nữ bên kia và toàn thể quý vị khán giả. Em tên Võ Văn Phúc, em đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Em cũng sinh năm 1989. Công việc hiện tại của em là nhân viên của siêu thị Con Cưng ạ. Mình có ưu điểm gì, khuyết điểm gì em? Em là cũng một người vui vẻ, hòa đồng. Em thì thích đi đá banh, đi bơi hoặc là đi phượt. Khuyết điểm là gì? Dạ, khuyết điểm của em á là em sợ nắng, em sợ nắng. Thôi. Cái gì kỳ vậy? Sao thích đi phượt rồi mà sợ nắng? Dạ. Rồi, ưu điểm, khuyết điểm của bạn nữ. Ưu điểm của em thì em cũng vui vẻ, hòa đồng, cũng rất là dễ gần. Rồi em còn có một cái nữa là em có thể làm chuyên gia tư vấn tâm lý tình cảm hôn nhân gia đình. Trời ơi, cổ tư vấn tình yêu hôn nhân gia đình mà cổ ế. Em trải qua mấy mối tình rồi? Dạ em thì trải qua một mối tình quen là anh đồng nghiệp ở trong công ty cũ, quen cũng được hơn 2 năm. Nhưng mà xong đó thì phát hiện anh lăng nhăng á, cho nên em chia tay. Nhưng mà lúc đó em không có tìm hiểu nguyên nhân tại sao rồi chia quen 2 năm cái tự nhiên rồi phát hiện vậy cái chia tay luôn vậy đó hả? Tại vì chị đó đẹp hơn em chị. Ủa chứ em cũng đẹp mà. Không, lúc đó em không đẹp rồi chị. Giờ em đỡ rồi đó. Chứ Lúc đó em sao? Hồi xưa là em mập nè, cũng đen nữa. Bây giờ cũng đen nhưng mà không bằng hồi xưa. Sau khi mà chia tay rồi á, mình mới biết là làm mới mình, làm để cho mình tân trang mình lại đó. Bây giờ là quyết chí thay đổi đó phải không? Đúng rồi. Bạn trai mấy mối tình? Dạ, em thì trải qua 3 mối tình giống mình gọi là chính thức chị. Mà sao cuối cùng ở một mình luôn? Tại lúc trước em học là năm cấp 3, lớp 10 là em đã quen bạn nó học chung. Cái quen cũng tới 7-8 năm rồi. Trời ơi, sao mà chia tay vậy? Dài quá mà chia tay. Tại môi trường làm việc á. Môi trường làm việc khác nhau quá, gã lại giống Trang ít quan tâm á. Em không quan tâm hay cô ấy không quan tâm em? Cả hai anh. Đúng rồi, không quan tâm nhau là không còn yêu nữa rồi. Muốn tìm một mẫu người bạn trai như thế nào? Dạ thì mẫu người bạn trai á thì cũng vui vẻ hòa đồng giống như em. Về ngoại hình á thì ưa nhìn chút. Rồi da thì ngăm ngăm đen cho giống em. Rồi cũng mấp mấp một chút ạ. Anh kia anh sợ nắng chắc anh trắng lắm á. Dạ em cũng sợ cái đó. Rồi bạn trai cái mẫu người lý tưởng của em là như thế nào? Dạ, em thì cũng mong muốn tìm một người giống cũng dễ thương, cá tính, giống biết quan tâm lo lắng cho gia đình vậy. Mẫu người như thế nào? Em thấy thì cái mẫu mặt tròn tròn á chị. Mặt tròn tròn phải Dạ, không? mặt tròn tròn. Đến qua con kia tròn Dạ. cỡ nào? Ồ, chào con gái dễ thương ha. Bây giờ em tưởng tượng anh bên này như thế nào? Em nghĩ ảnh sợ nắng thì chắc là ảnh da trắng. Có đôi khi những người không ra nắng mà nó cũng không được trắng. Nếu anh đen như em thì được ạ. Ở trên cũng không nổi đèn đâu ha. Em sợ cái tật xấu người đàn ông như thế nào nhất? Em sợ bạn trai á là ăn mặc hơi lè lẹt một chút. Tiêu chuẩn của em á là đặc biệt á là bạn đó là phải thực 100% là đàn ông thì mới được. Tại vì bạn bè của em á, trong số những bạn bè của em á là những bạn nam, giới tính nam nhưng mà không có phải là nam. Giới tính nam không phải là nam. Giới tính hài hòa. Bây giờ thì anh sẽ coi kỹ lại coi nha. Giới tính sao nha? Men không? Lúc mà mới chia tay á, em cũng có thằng bạn thân, nó cũng đi theo em hoài à. Viết cái hai thằng sao? buồn á anh, cái cũng rủ về nhà nó chơi, xong nó cũng rủ em về nhà chơi. Giờ hai thằng Vũ làm gì? Ở nhà bà ngoại em tưởng em cũng quen trai luôn á. Bởi vì thôi cái quen ai rồi cưới đại nhà cũng mong có cháu. Nãy giờ em đoán thử, em nghe tiếng nãy giờ chia sẻ, em hình dung bạn nữ bên này là người như thế nào? Thì nãy giờ em nghe cũng thấy bạn bển cũng cá tính. Cá tính. Cũng vui vẻ, cũng hoạt bát.
đang mặc quần áo gì, tóc tai ra sao, trang điểm thế nào? Dạ chắc em nghĩ chắc cũng biết cách ăn mặc quá. Cũng tươi, cũng Tươi. xinh. Xinh. Dạ. Rồi cố gắng quyết liệt lên nha. Dạ. Bạn gái xinh đó nha. Em được là em giữ liền chứ. Rồi được, em giữ liền. Hôm nay bạn gái đi với ai nè? Dạ em đi với em gái, với bạn thân, với lại mấy anh chị trong đồng nghiệp trong công ty. Rồi chị gặp đại diện bên nhà gái đi. Dạ, em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường, chào anh và chào tất cả các chị khán giả. Dạ, em tên là Thảo, là em của chị Phượng. Em thì em thấy anh thì cũng vui tính, em thấy anh được. Còn chị tùy quyền quyết định của chị em thôi. Thấy anh là được đúng không? Dạ. Rồi, cảm ơn em. Dạ. Còn em trai đi với ai? Dạ em đi với chú của em. Rồi chào chú. Dạ chào chú. Xin chào chị Cát Tường xinh Dạ. đẹp, chào anh Quyền Linh năng động. Xin chào quý khán giả trường quay và chào các bạn trên đây. Phúc ơi, thấy các bạn gái ở đây thì xinh đó, với phần cũng hợp theo tính cách đó. Gia đình cũng mong sao cho có vợ đi, cho không có còn đi chơi nhiều nữa. Lập gia đình càng sớm càng tốt, nay cũng đã 29-30 tuổi rồi. Phúc ơi, cố lên đi, bấm nút đi Phúc. Cố lên bấm nút nè Phúc ơi. Rồi cảm ơn chú. Bây giờ kéo hàng rào này ra để hai bạn trò chuyện với nhau nha. Đầu tiên gặp mặt thì em có món quà tặng cho em. Quà kỳ quá hả trời. Dạ. Ý nghĩa. Theo anh thì cái món quà này rất là đặc biệt. Sau này nếu mình có cơ hội đến với nhau á, thì mình có thể có hai đứa con ở đây, màu hồng cho bé gái, đây con trai, màu nước xanh cho bé trai. Em cảm ơn nhiều ạ. Còn chưa có thì hai đứa cầm bình uống luôn đi. Em tặng anh. Trời ơi, hay gì ta? Anh thấy em có giống như những gì anh tưởng tượng không? Thì em thì cũng mặt tròn tròn, nhìn cũng ăn mặc cũng xinh, nhìn cũng phù hợp với người của giống anh đang tìm kiếm. Em không có biết nấu ăn. Mặc dù trước đây á, thì em từng là lập kỷ lục đó là một mình có nấu một bữa ăn 4 món với một cái nồi cơm điện. Nhưng mà sau này á, thì em không có làm nữa. Nấu ăn thì nấu ăn cũng được đó, có gì về anh làm cho em ăn thử. Anh có hay hát không? Anh cũng hay hát vu vơ đó. Anh có thể hát tặng em bài được không? Để anh hát tặng em bài. Em là ai giữa cuộc đời này, em từ đâu bước đến nơi đây, làm tôi say, làm tôi khát khao, trao nhau tình yêu ngọt ngào. Sau đôi ta cứ mãi ngập ngùng, khi đôi tim dục tình yêu đương. Đừng ngại chi vì bấy lâu tình này đã trao về em. Rồi bạn nữ mình hát đáp lại bạn nam một bài. Dạ hát. Vì em cũng hát một đoạn ạ. Muốn kể cho anh nghe bao nhiêu là điều mà không biết anh sẽ hiểu lòng này bao nhiêu, về ký ức và những câu chuyện tình yêu. Nhưng nói chung là em lỡ yêu anh rất nhiều. Rồi bây giờ á, cái điều quan trọng đó là em kiểm tra bạn nam làm sao đó có đúng men 100% không là mình mới quyết định được. Nếu mà nhìn ở ngoài á, thì em không đoán được chị ơi. Thì em muốn nhìn bên trong, em muốn kêu anh tới em kiểm tra gì đó em làm đi. Bạn trai đứng lên tiến tới bạn gái thì nắm tay bạn gái cái coi có truyền điện qua. Nhanh lên. Dạ. Cho anh được phép nắm tay em. Cảm nhận nhau đi hai bạn. 30 giây nắm tay nhau, nhìn thẳng vào mắt nhau. Nói gì đi em. Em thấy anh có mạnh mẽ. Anh gồng lên cho em coi. Hả? Anh gồng lên cho em coi. Anh gồng. Không, anh về anh tập tạ là đổ lên liền cái gì. Không, anh đừng tập tạ. Em thấy mấy bạn nam tập gym tập tạ thì thường hay em hy vọng là sau cái chương trình này á là hai mình có cơ hội được tìm hiểu nhiều hơn. Hy vọng là sẽ có cái kết thúc đẹp. Thôi bạn gái nói bạn trai không nói được câu nào luôn. Bối rối quá. Bây giờ trong tim mình thấy thế nào rồi? Nó hơi mệt xíu. Hơi mệt hả? Có xỉu không? Hôm nay thì cũng đến đây rồi. Giống anh cũng muốn cho anh một cơ hội. Hôm nay thì gặp được em, anh thấy em cũng là giống là người của anh tìm kiếm. Thì anh cũng mong muốn sau chương trình này mình có thời gian
tìm hiểu nhau nhiều hơn, cũng đi xa hơn. Rồi, chốt hạ đi. Suy nghĩ thật kỹ nha hai bạn. Bấm nút là hẹn hò, là tìm hiểu, yêu nhau và tiến tới hôn nhân. Bấm nút là phải chịu trách nhiệm với nút bấm của mình. Có rất nhiều người đang theo dõi các bạn ở giây phút thiêng liêng này nha. 1 2 3. Hết thời gian. Mời hai bạn. Hợp lý rồi đó. Nào nắm tay đi. Bắt đầu từ ngày hôm nay các bạn đã chính thức hẹn hò với nhau rồi. Đây là chiếc vé xem phim cùng rạp Cinebox 212 đi chiến thắng gửi tặng các bạn. Thể hiện sự mạnh mẽ của mình bằng một nụ hôn thật là nồng nhiệt lên má của bạn gái. Bên kia cười anh. Cái cười Không, chị Tường cười chứ không phải là bạn gái này không có cười. Ngữ công da chấm đậm đà tí xíu, nấu ăn ngon thì càng tốt. Yêu trẻ con, biết thể thao cũng được. Bao nhiêu đó đủ rồi. Nói đó là quá nhiều rồi. Cái câu về bạn gái của anh đó thì cũng hơi nhiều. Em thì là một cái người phụ nữ của gia đình, có thể là đáp ứng được, nhưng mà để coi cái thiện cảm như thế nào. Đó là yêu cầu của người ta. Bản thân mình cũng có yêu cầu của mình chứ. Cái mẫu người bạn trai của em, thứ nhất không lùn, không ốm, không khô, không bị hói đầu. Em sợ người bị hói đầu lắm. Sao vậy? Chào chị, em tên là Thùy Oanh. Anh năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ, năm nay 29 tuổi. 29 tuổi, một vóc dáng rất là nhỏ nhắn xinh xắn ha. Rồi xin mời bạn trai. Rồi chào em. Em có thấy mình đẹp trai không? Bình thường anh. Bộ đẹp lắm hả? Đẹp trai. Em tên là gì? Dạ em tên là Huỳnh Lê Đắc. Huỳnh Lê Đắc. Dạ. Là tự đắc đó hả? Quá. Tâm Đắc. Tâm Đắc. Coi như Huỳnh Tâm Đắc. Đâu có phải. Cái gì đắc đâu phải Tâm Đắc. Thôi vậy mua mai bán đắc đi ha. Dạ. Bao nhiêu tuổi rồi? Em 33. Mình hiện nay mình đang làm công việc gì vậy em? Dạ, em đang làm thư ký của bên hội Gold thành phố Hồ Chí Minh đó chị. Thư ký bên hội Gold. Dạ đúng rồi. Vậy là mình cũng có đánh hay đánh Gold không? Dạ thì em cũng biết đánh, nhưng mà người ta đánh là banh nó đi, còn em đánh là gậy nó đi, còn banh nó ở lại. Rồi mình làm thư ký rồi mình đi theo hoài vậy mình không có để mắt được đồng chí nào sao? Dạ thì chị biết là cái môi trường của em làm á, thì phần lớn là những người thành đạt á. Đúng rồi. Thì cũng cỡ như anh Quyền Linh trở lên không, mà cái tuổi cũng cỡ vậy á chị. Mà chị hỏi anh Quyền Linh coi là ảnh có gia đình chưa. Cái này tôi không đồng ý với bạn. Nhiều người đến Gold chưa có gia đình lắm. Vậy anh Linh giới thiệu cho em đi. Đó. Mình làm cái công việc đó có mất nhiều thời gian không? Dạ thì em làm về hành chánh không mà chị, cũng không có bận rộn lắm. Nhưng mà không biết làm sao đàn ông ta thấy em ta sợ hay sao á chị. Cái nghĩa là em hơi khó gần đối với những người lạ đó, hơi kiêu kỳ một tí. Ngoài cái đó ra còn gì nữa? Dạ thì em Điểm mạnh, điểm yếu của mình. Điểm mạnh của em thì hay giúp đỡ người khác, có nghĩa là rất là hay cảm thông, chia sẻ với những người khó khăn hay là có người ta không có may mắn. Quá tốt. Dạ. Còn khuyết điểm? Còn cái khuyết điểm thì ở nhà thì hơi tiểu thư một tí, rồi hơi nhõng nhẽo một chút xíu. Không sao, phụ nữ ai mà chẳng nhõng nhẽo. Rồi, đó là tính cách của cô gái. Em có thể giới thiệu sơ về mình, đang làm gì? Em đang công tác tại Chiêu thuế quận 11, nhận hồ sơ giấy tờ. Nhận hồ sơ giấy tờ. Tính cách bạn như thế nào? Dạ tính em thì nhí nhảnh hồn nhiên lắm anh. Nhưng mà đối với người quen biết em thì người ta mới nhận xét vậy thôi. Chứ còn những người chưa quen, người ta nhìn em, người ta nói em chảnh với lại ngầu, thậm chí ác nữa. Tại vì nếu mà em không cười, nhìn mặt em chắc cũng ác thiệt. Không, em cười là ác hơn. Vậy thôi em cũng cười. Tôi không tin rằng bạn lại không tìm được một nửa của mình. Tại vì anh có nghe người xưa người ta có câu là hồng nhan bạc phận đó mà. Đó, dạ em hồng nhan bạc phận. Nên giờ em vẫn còn vậy á. Anh nghĩ rằng rất là nhiều người yêu rồi. Không có đâu anh, trong vậy mà không phải vậy. Nhưng mà em biết lý do tại sao mình phải có nguyên nhân của nó. Đó em biết rồi. Ví dụ mà người chưa quen em cũng ngại nói chuyện lắm, mặc dù em thích nhưng mà em cũng không có nói trước được. Rồi còn gì nữa? Cái yêu cầu của em chắc nó cũng hơi cao, khoảng nửa trang giấy thôi chứ cũng không có nhiều lắm. Rồi nói sơ sơ đi. Dạ cao khoảng 1m6, 1m68. Rồi tiếp tục. Dễ thương, không quá chảnh.
Bên kia cười anh. Cái cười yêu cầu Không, mình mà. chị Tường cười chứ không phải bạn gái này không có cười. Nữ công gia chánh, đảm đang tí xíu, nấu ăn ngon thì càng tốt. Yêu trẻ con, biết thể thao cũng được. Thôi nhiều đó đủ rồi. Nhiều đó là quá nhiều rồi á. Yêu cầu về bạn gái của anh đó thì cũng hơi nhiều. Em thì là một cái người phụ nữ của gia đình, có thể là đáp ứng được, nhưng mà để coi cái thiện cảm như thế nào. Đó là yêu cầu của người ta. Bản thân mình cũng có Dạ, yêu cầu của dạ. mình chứ. Cái mẫu người bạn trai của em, thứ nhất không lùn, không ốm, không khô, không bị hói đầu. Em sợ người bị hói đầu lắm. Sao vậy? Em không biết. Điều này anh Quyền Linh anh ghét lắm. Hói đầu Anh không là minh mém à. hói á. Phải biết đối nhân xử thế, ta nói là biết đối nội đối ngoại á. Tiếp theo nữa là phải rộng lượng, đừng có quá keo kiệt bủn xỉn, phải biết chia sẻ. Nếu như bây giờ là cái đối tượng bên kia làm nó hợp nhãn với em thì em Dạ. có nghĩ đến chuyện tương lai đó. Em sẵn sàng, tại vì em cũng lớn tuổi rồi. Để Dạ. chị xem mắt trước cái đã Dạ. nha. Xoay qua đây coi. Đẹp trai mà hơi gian. Coi mắt coi. Mắt một mí nó gian lắm chị. Nó vậy Gian á. quá gian luôn. Bề ngoài em nó vậy á, nhưng mà bề trong khác. Để trong sao khác. Giờ nói làm sao giờ ta? Nói đi, ủa tôi làm mai mối tôi có quyền hỏi chứ. Chị quýnh anh hoài luôn á. Gì ghê. Nên thấy vui vẻ, chắc hiền. Khuôn mặt vậy là có hậu, dễ thương, hiền. Trời ơi, lần đầu tiên có người khen tôi hiền. Không, hiền ở ngoài thôi, còn trong phim thì đóng giá hơi nhiều. Trời, chửi em quỷ kìa. Chị sợ là không phù hợp với em á. Phù hợp với chị. Này phù hợp với chị. Dùng đây kỳ nha. Hồi nói nghiêm túc á là chị thấy em thì rất là đầm thấm, nhẹ nhàng, thì chị không biết hai phong cách mà kết hợp lại thì như thế nào, giờ ăn thua em thôi. Dạ, chào chào anh. bạn. Dạ. Rất là dễ thương, nói tóm lại là hai người dễ thương lắm. Vấn đề còn lại là ăn ở sao thôi. Hôm nay em đến tham gia chương trình, có ai đi theo ủng hộ mình không? Dạ, có một cô bạn của em. Chào bạn. Bạn thấy cái bạn trai bên đó có phù hợp với bạn gái của mình không? Phù hợp hay không chắc phải hỏi bạn em. Còn đối với em hợp. Đó. Chị, sao toàn người gian không Lạ vậy? quá ta. Em không thích gì ở người phụ nữ? Đi chơi nhiều quá, hút thuốc, rượu bia chút cũng được. Đừng có quá uống nhiều rồi, đừng quá lùn. Em có hút thuốc không? Không. Uống rượu không? Em biết nhưng mà coi như có dịp. Em có đi chơi nhiều không? Không. Rồi xong. Chúng ta sẽ kéo màn lên. Không đi chơi nhiều mà đặt thể hiện phong cách dân chơi tào lao. Chém em kìa, anh đỡ giùm em mấy nhát chứ. Chém lại sợ gì? Chém lại sợ gì? Chúng ta sẽ có 2 phút để cảm nhận, nói chuyện với nhau. Mời hai bạn. Nãy giờ thì thấy anh bên đó thì cũng rất là teen. Dạ, tính em thì người lạ thì không có teen lắm, nhưng không có cởi mở lắm, nhưng mà thân rồi, ai đã thân rồi thì lại muốn thân hơn. Anh cũng giống em á, anh gặp người lạ anh ít nói chuyện lắm. Nhiều khi anh không có nói chuyện, anh đâm ra người ta nhìn anh chắc người ta nghĩ anh chảnh hay gì mà. Em hiểu cái đó là em cũng giống như anh nên em cũng bị ế tới giờ luôn á. Em nhìn anh em nghĩ anh sao? Dạ thì em thấy anh khá là vui tính, cũng biết cách dí dỏm, cũng hay chọc cười người khác thì em cũng tùy cũng hên xui. Hên Hôm nay xui à. rơi đúng cái cơn của anh hay sao chứ vậy bình thường hả? anh cũng ít nói lắm. Quay có cơn hả? Có cơn không? Có. Em nhìn bề ngoài anh chắc em nghĩ anh ăn chơi đúng không? Dạ thì nếu như mà anh không có lên cái chương trình này, em gặp anh ở ngoài thì chắc là em cũng phớt lờ, chắc cũng không có gọi là Anh hiểu, tại vì bản thân anh nhìn vô kiến anh còn cảm nhận anh vậy mà. Công nhận mày biết đang thiệt. Vậy còn mày đặt xì gì Nhưng mà nữa? em thích trẻ chung. ra thì đó là cái sở thích của mình thôi, không có hại tới ai. Còn cái tính cách của mình là mới là quan trọng. Nãy giờ thì anh thấy cái ưu điểm nhược điểm của em như vậy đó, thì anh cảm thấy là được bao nhiêu phần trăm? 60-70. Vậy hả? 60-70 là đậu cho anh Quyền Linh. 6 điểm đầu. Quan điểm về hôn nhân của hai người như thế nào? Em rất là tôn trọng cái người bạn đời của em. Ví dụ như là sau này mà có quen nhau hay là lấy nhau về, điện thoại là em rất là kỵ người khác đụng vào của em, mà em cũng không bao giờ đụng vào điện thoại của người yêu em hoặc là chồng em. Anh cũng giống em là Dạ. cũng tôn trọng. Nếu mà em muốn kể anh nghe thì em kể, còn nếu mà em không muốn kể thì anh cũng sẽ tôn trọng anh cũng không muốn biết làm gì.
Người ta nói rằng á là rất là sợ quen người bạn trai mình đẹp trai, Dạ. rồi nhìn đểu đểu rồi Dạ. có duyên. Dạ. Em có sợ điều đó không? Thật ra ngay từ ban đầu cái tiêu chí của em tìm bạn trai á là về cái tính cách trước, xong rồi ngoại hình chỉ là phụ thôi. Giống như là ngoại hình là khoảng chừng 50-60 hoặc là như anh Quyền Linh là được rồi, không có cần phải. Ý là nói xấu hả? Ý là nói xấu đúng không? Như anh Quyền Linh chỉ là trường thường thôi. Anh chỉ là trường thường thôi. Rồi ok, chúng ta bắt đầu. Có 3 tiếng đếm để quyết định. Cô bấm đâu anh? Cục bấm thôi chị. Chúng ta hãy suy nghĩ thật kỹ và quyết định. Nếu đồng ý hẹn hò thì chúng ta sẽ bấm nút 1 2 3. Hết thời gian. Nắm tay nhau cái đi. Cảm Sao? giác Cảm giác như thế nào? Chút phiêu phiêu. rất có duyên, hài hước ha. Nhưng tôi biết rằng ở trong tâm hồn anh ấy có một cái chiều sâu thẳm, vẫn trăn trở với con đường tình duyên của mình. Hy vọng là hôm nay các bạn sẽ có điều kiện, cơ hội để làm quen với nhau, và điều gì đến nó sẽ đến. Chúc chúng ta thật thành công trong cuộc sống. Đây là thay mặt cho chương trình tặng cho hai bạn một cặp vé đi xem phim. Rồi muốn phiêu gì đó nắm tay, gì đó muốn làm gì đó làm. Hai thiệt rồi đó. Có mấy ngày mới đêm. Dạ không có tính đêm, chị tính tháng. Cái gì đấy? Trai Linh. Rồi em, ưu điểm của em là gì? Dạ, ưu điểm của em là hiền, vui tính, hòa đồng với mọi người và luôn biết quan tâm, chia sẻ với mọi người trong công việc. Khuyết điểm? Dạ, khuyết điểm của em thì em thực sự là tại em có mang lên một cái món em tự làm, nhưng mà thực ra cái khả năng nấu ăn của em cũng không được, ý là nó chỉ có một số món thôi, chứ thực ra nó cũng... Em 29 tuổi, quê em ở Nam Định và hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Dạ, em làm bên nhân viên văn phòng ở bên tạp chí phát triển khoa học công nghệ của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh ạ. Dạ. Rồi em trai. Dạ, xin chào họ nhà gái ạ. Em chào anh Quyền Linh. Rồi em. Em chào chị Hồng Vân ạ. Chào em. Em xin tự giới thiệu. Em tên Lâm Hoàng Diệu. Năm ngoái em 31 tuổi. Quê em ở Bạc Liêu, hiện tại là em sinh sống và làm việc ở Thành phố Hồ Chí Minh. Em nói năm ngoái trước hay năm ngoái này? Nó gần lắm ha. Dạ, để em nói lại là năm nay em 32 tuổi ạ. Công tử Bạc Liêu đó hả? Dạ không, chắc hồi đó chỉ có em ở ơi, đợi cho công tử. Sao mà cái tên nữ tính dữ vậy cưng? Hồi xưa bên nhà nội em á là đặt tên cho các bác, các cô chú là cái vần đầu là VD. Bác hai em là tên Định, ba em tên Diện, Dững, Điền, Đông. Khi đó thì đặt tên em kiếm vần VD không ra nữa. Thì không biết là ông nội hai ba tra lên cái lịch sử sao á, có cái tên Hoàng Diệu cái đặt cho em luôn. Những người tên Diệu anh thấy rằng trắc trở về tình yêu lắm á. Còn em á, không biết trắc trở không, mấy mối tình rồi? Dạ không, em tình của em thì cũng vui lắm. Tình yêu của em thì trường kỳ kháng chiến. Là sao? Làm yêu đó giờ em có người một 10 năm. Em ơi, xem nhẹ nhàng say đắm quá vậy em. Ta đang Diệu mà. Cái gì? 10 năm sau chia tay về Diệu. Trong cái giai đoạn đó có cái khoảng thời gian là em lên Đà Lạt làm 2 năm. Có những trục trặc tình cảm. Nhưng mà sau đó thì gia đình bạn đó thì ba mất. Thì sau cái tan 3 năm thì bạn bắt đầu có những cái định hướng thay đổi. Hình như nhắc mà ấy em vẫn còn cảm xúc về tình yêu đúng không? Dạ không, mà ban đầu thì nói chung là em là sống là rất nặng tình cảm. Em biết thích phụ nữ từ năm mấy tuổi? Dạ chắc em nhớ không lầm là cũng già lắm em mới thích, tầm khoảng 3-4 tuổi vậy đó. Em thích như thế nào? Hồi cái thời của em hay chơi nhà chòi lắm. Mấy bạn ở đây mà nếu có lứa tuổi cùng em chắc sẽ hiểu. Trời ơi, chơi nhà chòi tôi thích lắm, người ngủ luôn trong chòi luôn á. Dạ đó. Thích nữa. Thì lúc đó là chơi nhà chòi với bạn nữ. Thì nói chung kỷ niệm mà em nhớ nhất với bạn đó là nụ hôn đầu đời của em trao cho bạn đó. Ôi, giao cho bạn đó nữa. Chị của em phát hiện em mắc cỡ quá em trao luôn được hôn thứ hai. Là cũng là bạn đó luôn. Dạ. Rồi đến mấy tuổi thì hai đứa chia tay? Dạ cái khoản chia tay em không nhớ. Rồi sau đó là có Dạ em cứ chơi nhà chòi á, khi nào lớn lên cái tự thấy em mắc cỡ nghỉ chơi là chia tay. Vậy đó hả? Trời, mối tình mà 10 năm có chơi nhà chòi không? Dạ không. Hay là chơi nhà khác?
Vậy bên kia có mấy mối tình rồi? Dạ em thì tính ra mối tình chính thức của em có 2 mối tình chính thức ạ. Mối tình đầu tiên của em là từ năm em học lớp 11. Sau khi em ra trường được 1 năm thì em đi làm, em quen anh đó cũng được có 1 năm thôi ạ. Có một cái em không thích của anh đấy nhất nó là ghen. Mà ghen quá luôn. Lúc nào mà giả sử anh đấy mà gọi điện thoại cho em hay nhắn tin cho em mà em không có nghe á, là anh đấy sẽ nghĩ ra đủ lý do là chắc em đang đi chơi với ai hay làm gì với ai, nên là em chịu không nổi, thế nên em chia tay. Em sao, em có ghen dữ vậy không em ơi? Hồi đó thì em ghen lắm mà bây giờ bớt rồi. Giờ con yêu đâu ghen. Thôi bây giờ mình nói cho nhau nghe cái ưu điểm khuyết điểm đi. Em thì ưu điểm của em cũng ít, biết nấu ăn chút chút. Rồi khuyết điểm. Em khuyết điểm. Dạ khuyết điểm luôn. Ủa ưu điểm còn không kể nhanh nhanh lên đi dịu hoài. Dạ thôi em qua khuyết điểm luôn đi. Khuyết điểm có không? Dạ có. Khuyết điểm của em đó thì hay ăn vụng lúc người ta đang nấu. Em thì nói chung là trong công việc em hơi nôn nóng. Ở đây không phải mình em ăn vụng đâu, mà có bạn anh bên kia ăn vụng số 1 luôn. Lên ơi, qua chuyện khác đi. Qua đi. Chị hỏi nè, em có mít ướt không vậy? Dạ không chị. Có ai khóc không? Dạ không. Vậy hả? Mà khóc thì cũng không ai hay. Vậy khóc hả? trốn không à? Chia tay bạn gái em có khóc không? Dạ cái này thì khai thiệt là có. Khóc mấy ngày mấy đêm? Dạ không có tính đêm, chỉ tính tháng. Có gì đấy? Rồi em, ưu điểm của em là gì? Dạ ưu điểm của em là hiền, vui tính, hòa đồng với mọi người và luôn biết quan tâm, chia sẻ với mọi người trong công việc. Khuyết điểm? Dạ khuyết điểm của em thì em thực sự là tại em có mang lên một cái món em tự làm, nhưng mà thật ra cái khả năng nấu ăn của em cũng không được, ý là nó chỉ có một số món thôi chứ thực ra nó cũng không được ngon. Khả năng hát của em cũng chắc là cũng banh nóc luôn anh. Thế em ăn chừa lại cho chị 4 cái nha em ơi. Nó 6 cái chừa lại chị 4 cái. Cái đó tặng đàn trai để đàn trai hưởng thôi. Đâu ra vậy? Tao chia của trước rồi đó nghe. Tặng không? Cái này đồ ăn đàn bà mà khùng. Ủa đàn ông cũng ăn được vậy? Không. Cái bạn bên kia bản quyền dịu quá, em có thấy hơi ngại ngùng không? Cái này em chưa tiếp xúc nhưng em nghe thấy giọng em cảm giác kiểu mix ướp mà kiểu nó yếu không sao. Yếu đúng không? Dạ. Sao đàn ông được rồi. Trời ơi. Em cũng có một dạ, cái em đàn ông lắm ạ. Em đàn ông dữ không? Có đàn ông lắm. Chứng minh được không? Chứng minh luôn đi anh. Sao chứng minh sao nè? Em đàn ông lắm em. Trời ơi, em phải chứng minh bằng hành động giống như là đàn ông nè, em không có được. Hôm nay đến với chương trình đó thì có quý vị khán giả làm chứng là tôi đàn ông đích thực. Tôi đàn ông đích thực. Đàn ông đích thực. Được rồi, nè, trước khi nói... gặp gỡ đàn gái, tôi thử coi món quà đàn gái coi sao. Tôi mời nhà trai thử đi. Bây giờ em là chú rể tương lai, em thử coi bên vợ tương lai em làm nước mắm, thấy cái hình thức là ngon rồi đó. Ngon. Cho anh hỏi em cái là em có đăng ký an toàn thực phẩm chưa? Dạ cái này em mua bên siêu thị anh, thì có người ta có kiểm định chất lượng rồi đây, nên anh cứ an tâm đi, không có sao hết đâu anh. Nói chung vậy anh hỏi em là để cho vui chứ có chết vì em thì cũng được. Trời ơi, thấy chưa? Ăn đi cưng, ăn cho thỏa lòng mong ước. Ngon. Có chừng rớt con tôm kìa. Nó thơm đậm đà. Cái con tôm nó còn tươi á. Nó ngon, rau sống nó tươi, nó giòn á. Rồi, có chừng rớt nước mắm ở đây. Đi xuống dưới đó ăn xong rồi cất đó đi để chừa cho tôi đi, nhanh đi. Em không thích cái điều gì ở người phụ nữ? Nói chung là em thích phụ nữ là phải chân thành, rõ ràng trong tình cảm. Nên em không thích ở phụ nữ những cái tính ngược lại tính đó. Em rất là chân thành luôn. Em rất là chân thành đó, nghe chưa? Cái gì vậy? Nước mắm ngon quá. Trời đất ơi, húp luôn nước mắm rồi kìa, trời ơi là trời. Em có một cái hình mẫu lý tưởng nào không? Em thích cái mẫu người nó na ná như là Ninh Dương Lan Ngọc á. Cái gì Ninh Dương Lan Ngọc á? Cá tính, sắc sảo, thông minh. Sắc sảo thông minh. Mắm ngon nó cay đã đậu hồi luôn. Chào em gái. Dạ em chào anh. Không, xác định là em có thể mở cái quán gọi cuốn được rồi đó. Bây giờ là mong muốn về một người yêu lý tưởng của em như thế nào? Thì em mong muốn ăn đi cao khoảng cho em tầm mét 7. Có. Có luôn ạ. Dạ mập một chút xíu cũng được. Mập. Nhưng mà bụng đừng có bự. Có bự không?
Tiếp về là em thích con trai mà có lông chân chút xíu. Lông, trời ơi, ngay trước mặt em đó. Đàn ông có lông kìa. Trời ơi, một chùm. Nam tu nữ nhũ, đó là cái tiêu chuẩn của ông bà mình đặt ra cho một người đàn ông và một người phụ nữ. Đàn ông là phải có râu nhiều nè, lông tay lông chân nhiều nè, lông mày rậm giống như anh Quyền Linh vậy đó. Em thấy em cũng thích nhiều lông á. Con trai đó nhiều nhìn nó đã thiệt luôn á. Nói chung là bản lĩnh đàn ông ở đây có hết, chỉ có điều hơi dịu chút thôi. Không, em không thích dịu vừa thôi, chứ dịu quá nhiều khi người ta lại tưởng lộn là nó cong anh. Rất đàn ông luôn. Dạ. Tại nãy giờ anh làm cho nó vui vậy đó. Vui. Cái thực chất nó như vậy ý. Anh nói y như em nói. Không, bây giờ vậy đi, em đi với ai à? Em đi với ai? Dạ, em xin giới thiệu em đi cùng với dì của em, rồi con của dì và sếp của em ạ. Xin chào Quyền Linh ạ, xin chào chị Hồng Vân. Xin chào tất cả các quý vị khán giả có mặt trong trường quay hôm nay. Chào nhà gái. Tôi là dì ruột của cháu Bích Lộc. Hiện nay cháu Bích Lộc đang sinh sống cùng với gia đình chúng tôi tại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Nói chung là cháu trai ấy, thì nhìn thì cũng ngoại hình thì cũng tương đối là đồng nhất với cháu gái của tôi. Rồi còn cái tính tình của tôi thì nói chung thì cũng vui vẻ hoạt bát. Cô tôi xin hỏi thêm là hiện nay là cháu đang ở quận mấy? Nhà cháu ở Gò Vấp. Tức là cháu có nhà riêng cho hay là cháu vẫn... Cháu ở với nhà cô của cháu ạ. Rồi. Ngồi mà nghe các cháu mà trao đổi thì cô thấy là gì, thấy là cũng hai cháu là sẽ đến với nhau tương đồng. Thứ nhất là về cái tuổi tác này, về hình thức này, rồi cái công việc thì hai cháu đều ở thành phố Hồ Chí Minh cả, thì nói chung là nó có cơ hội để mà dễ mà để mình có những buổi hẹn hò tiếp theo. Rồi, cảm ơn dì của Lộc ha. Một bên là ở nhà cô, một bên ở nhà dì, tương đồng cũng quá. Hợp lý. Diệu đi với ai Diệu? Dạ, hôm nay em đi với ba của em, một người em gái, một người em họ. Ba với em gái. Rồi, chào chú. Con chào chú ạ. Xin chào là Quyền Linh và chị Hồng Vân. Dạ. Tôi là cha của Hồng Diệu. Tôi là Lâm Hoàng Diện. Hồi 7 tuổi đến học từ 7 đến học lớp đại học thì Đồng Diệu rất là có hiếu với cha mẹ ông bà, là nhiều khi là chăm lo cho là anh chị em, nhất là đặc biệt là thương con nít, thương nít lắm, thấy nít là thương dữ lắm. Tôi thấy là cháu gái này cũng được, thì tôi mong rằng làm sao là cho hai con á, là làm sao là được bấm mút với nhau để tìm hiểu nhau, đi đến hôn nhân. Thì đó. Cảm ơn chú. Rồi, bây giờ mình mở rào nha. Mở rào. Em chào anh, em cũng có món quà tặng anh. Em tặng một cuốn sách nấu ăn và một cái tập về. Tại vì cái mức độ nấu ăn của em cũng tương đối là ngon vừa vừa, nên là em muốn sau này khi nếu chúng ta mà có cơ hội đến bên nhau thì chúng ta sẽ cùng nhau nấu những món ăn theo cuốn sách này. Em có thể đeo cho anh cái tập về này luôn được không ạ? Diệu nó còn dịu hơn nữa. Ai tên Diệu đeo tập về vô đúng là Diệu. Ôi Vi Diệu. Hôm nay đến với chương trình anh cũng có món quà tặng em. Dạ. Anh muốn cái giá trị món quà đem lại cái hơi ấm trong tim em mà. Dạ, em cảm ơn anh. Nè em có thích con trai miền Tây không? Dạ có, em có thích cải lương không? Dạ có luôn. Một bài cải lương Diệu. Anh hát đi anh. Trời ơi một lá trầu xanh cũng nặng quằn trên đôi vai bé nhỏ, nên gánh tình duyên đã gãy đổ từ bao giờ. Anh dự định là sinh mấy đứa và anh thích con trai hay con gái? Anh thì nói chung là con cái, anh không có quan trọng vấn đề mà trai hay gái. Em sinh ra là anh đều thích mà. Nhưng mà vấn đề là anh thích con gái đầu lòng. À đúng rồi, em cũng thích con gái đầu lòng, mà em thích 2 đứa con gái và 1 đứa con trai lận. Em có ngại vấn đề mà người Nam người Bắc không? Dạ không, về cái quan niệm Nam Bắc của em thì em cũng không có nghĩ nhiều, bởi vì bây giờ em đã vào trong đây rồi á, thì có lẽ là em cũng muốn mình sống trong đây. Em hôm nay đến em cảm nhận anh như thế nào? Dạ em cảm nhận anh cũng gần như cái suy nghĩ của em. Nói chung là
Chân anh có lông không? Ông cưng mà, thấy cưng mà. Coi. Người ta rất là thực tế, ta thích người đàn ông có lông. Lại gần cho ta coi có rõ không? Mở lên nè, xong lại coi đi. Lông là phải coi gần gần mới thấy. Thấy chưa? Dạ thôi em thấy hé hé được chút xíu chắc là có rồi anh. Hé rồi hả? Dạ dưới này có, chắc trên có đó anh. Dưới nào có? Dưới chỗ chân á. Đây. Đó, rồi đúng ý luôn. Đã luôn anh. Cái này là em chỉ thua anh Quyền Linh chút xíu thôi à. Ủa, lý do em thích vậy là Tại vì em thích con trai giống như chị Hồng Vân có nói á, thì con trai vậy giống với manly mạnh mẽ, tiền bạc trong gia đình á, thì anh muốn người nào sẽ giữ cái đó là như thế nào? anh nghĩ là cái vấn đề giữ tiền nó cũng không quan trọng, mà vấn đề là niềm tin mình cho nhau thôi. Anh khẳng định cho em một câu đi, để Em tin anh không? Bây giờ thì em chưa biết em có tin anh hay không, nhưng mà sau này thời gian thì em có thể, nhưng mà em vẫn muốn anh chốt cho em một câu đi. Thì em muốn giữ thì anh cho em giữ thôi. Ok, em nhờ em hỏi đủ rồi ạ. Anh có muốn hỏi gì về em nữa không ạ? Thôi mình bấm nút đi. Thôi mình bấm nút đi kìa. Cảm giác đây sẽ là một nửa yêu thương của mình thì bấm nút. Chuẩn bị 3 2 1. Hết thời gian. Chúc mừng. Rất chân thành. Hay quá. Nắm tay nhau nào. Đó. Những chiếc vé xem phim cùng rạp Cinebox 212 lấy chiến thắng gửi tặng các bạn. Và một nụ hôn đầu tiên. Hôn vô hết nha. Còn em thì sao? Dạ do em ở chung cư á, cho nên là em không có nuôi được thú cưng, nhưng mà ở dưới quê thì ba mẹ em có nuôi nhiều. Rồi em có muốn hay là em có hy vọng anh như thế nào không? Để anh có gì anh sẽ cố gắng. Hy vọng thì em chỉ là hy vọng một người đàn ông tâm lý nè, hiểu ý bạn gái và chiều bạn gái thôi. Với lại nếu như mà có vấn đề là có tiến xa hơn nữa thì em sẽ không phải là tiếp người phụ nữ hy sinh lùi về sau để mà làm nội trợ, thì em không làm được việc đó. Tại vì sở thích của em là em rất là thích kinh doanh, em rất là thích kiếm tiền, cho nên là em sẽ không làm một người phụ nữ của gia đình được. Nếu em không là một người phụ nữ của gia đình được thì để 50 cái gia đình đó thì để cho anh. Tại vì công việc của anh nó không có vô một cái khuôn khổ nào hết. Dạ. Anh có thể đi làm sáng, sớm, tối hay là chiều tối anh có thể về. Nếu em không nấu ăn, em không có thời gian để em nấu nướng thì công việc đó thôi cứ để cho anh làm. Em cứ về, em cứ hoàn thành cái công việc của mình rồi em cứ về đó thì để anh phục vụ cho. Dạ. Rồi gì nữa ta? Rồi hẹn hò mình hỏi Rối gì? rồi. Bây giờ á em với cô bạn gái vậy, với cái công việc của bạn vậy, rồi với những cái điều mà em vừa mới chia sẻ vậy, thì em có nghĩ là đến một lúc nào đó em sẽ rất là khó chịu vì cái ghen của mình không? Tức là mình sẽ phải ghen chứ, ghen đúng không? Em chắc chắn là em sẽ không bao giờ em ghen. Tại vì cái suy nghĩ của em là nếu là của mình thì nó sẽ là của mình thôi. Chứ nếu nó không là của mình rồi mình cứ đi bám víu, mình cứ đi sâu xé với nhau thì vậy thì cũng không có được. Với lại là mỗi người đều có một cái công việc riêng của họ, cái đặc trưng riêng của họ, thì không thể nào mà mình lấy cái công việc của mình là mình áp đặt cho cái công việc của bạn gái để mà em ít tiếp khách lại, em phải đi về nhà hay là gì đó. Cá nhân em cũng tiếp khách rất là nhiều luôn, nữ cũng có, nên em hiểu được cái vấn đề đó, nên cái vấn đề đó thì hai chúng ta phải xua với nhau ngay từ đầu. Dạ đúng rồi, em nghĩ chung thủy chỉ là một sự tự giác của bản thân mình. Đúng rồi, với lại cũng phải tôn trọng, phải hiểu nhau nữa, chứ không phải là cứ nghĩ là đi sớm dậy khuya là ABCD biết gì. Quan trọng là mấy con nhỏ, em hỏi có khoảng chừng nào em có thể cho anh bước tới được nếu mình tìm hiểu được. Em dự định khoảng chừng nào thì em có thể lập gia đình? Lập gia đình thì em nghĩ là đến khi nào mà em có thể lo được cho con em ở môi trường tốt nhất. Rồi, mời em trai ngồi. Rồi, nhà gái mình giới thiệu về bản thân đi nào con. Dạ, con chào cô Hồng Vân, con chào chú Quyền Linh. Con tên là Huỳnh Như. Năm nay con 21 tuổi, quê con ở Bến Tre. Con sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại con đang kinh doanh tại công ty Scienvision Hàn Quốc. Vậy đó hả? Dạ. Ở quận mấy Quỳnh Như? Vậy luôn á. Dạ. Con làm ở quận mấy Quỳnh Như? Dạ con làm ở Bình Thạnh chú. Bình Thạnh. Dạ. Rồi, Quỳnh Như 21 tuổi, quê Bến Tre, làm ở Bình Thạnh. Mời nhà trai. Dạ, chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân và chào khán giả và chào Quỳnh Như. Chào em. Xin tự giới thiệu, em tên là Lê Thái Quý, năm nay 31 tuổi, hiện đang sinh sống và làm việc tại quận Bình Tân. Nghề nghiệp là kinh doanh tự do.
Nhân tự do. Dạ. Quý 31 hả? Dạ. Bên Sinh kia năm 21 hả? Lớn 10 nhau tuổi có đó. mấy tuổi nhiêu đâu. Một thập niên đó Không Linh có à. đâu, cũng sơ sơ vài tuổi thôi mà. Không vấn đề gì cả, tuổi tác không quan trọng là mình có yêu thương nhau hay không á. Dạ đúng rồi, em cũng Có không duyên quan nhau trọng không? em Rồi. không quan trọng tuổi tác. Bây giờ đàn gái cho nhà trai biết một chút về ưu điểm khuyết điểm đi. Dạ, ưu điểm của con là con tự lập sớm, con hòa đồng, cởi mở, vui vẻ với mọi người, con biết nấu ăn, con biết kiếm tiền. Kiếm tiền là quan trọng đó con. Cô hỏi thiệt con nè, con Dạ. kiếm tiền bây giờ á, là cái thu nhập của con tự nuôi bản thân được chưa? Dạ, con tự nuôi bản thân và con mỗi hàng tháng con có chu cấp về cho gia đình của con nữa. Trời, giỏi, Vậy luôn 21 hả? Sao tuổi con giỏi quá dữ nè. vậy? Nó 21 tuổi đó Linh. Trời ơi. Trời ơi, giỏi. Cô bây giờ cô chưa được nhận tiền chu cấp của con cô nữa nè. Một tháng gửi về cho ba mẹ được chút đỉnh nhiều không? Hừm không? Dạ, khoảng 15 đến 20 triệu. Trời ơi, ngon lành thôi. Chết rồi, tôi ngưỡng mộ nó quá. Linh. Một con bé xinh xắn, giỏi giang, hiếu thảo như thế này. Ê, lý do gì mà con lại có mặt ở chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò nói cô nghe coi. Tại vì con muốn tìm một mối quan hệ nghiêm túc. Con thích những người chững chạc, tâm lý một chút xíu. Nhưng mà ở tuổi con thì khi ra ngoài con chỉ gặp được những bạn cỡ đồng trang lứa với con thôi. Nhưng mà những bạn đó thì suy nghĩ chưa có bằng con, cho nên là con không có thích được. Con có thích. Dạ. Và con tin tưởng chương trình sẽ tìm cho con được một cái người đúng như là con mong muốn, đúng không? Dạ. Vững vàng. Một người vững vàng, một người gọi là chín chắn á, thì chắc chắn bên kia là có rồi đó. Yên tâm, bên đây trắng che trắng luôn. Dạ. Cô mặc dù cô chưa qua bên đó luôn. nhưng mà cô chắc chắn là người đó là vững vàng và chín chắn rồi. Dạ. Tại vì anh ấy đã 31 tuổi rồi. Đúng. Ha. Dạ. Rồi bên đó nói giới thiệu một chút xíu về bản thân đi. Dạ, em thì có một cái một số ưu điểm, cũng đi kèm là một số cái nhược điểm. Ưu điểm hiền, rất là hiền, rất là chịu khó, lắng nghe, cũng như là nói sao ta, rất là hay chiều bạn gái. Và một cái ưu điểm nữa là do em sống có một mình nên nấu ăn rất là ngon. Và hôm nay tối qua em có làm một cái ổ bánh nướng, cũng muốn tạo một cái điểm nhấn gì đó với chương trình cũng như là bạn Quỳnh Như. Em có thể nhờ anh Quyền Linh. Nhờ ăn hay nhờ mời bên kia? Dạ, em có thể là anh Quyền Linh dùng thử ở bên kia. Nói nghe là mời có bên đó mà không mời bên đây á, là mệt mỏi đó. Dạ có em có cắt sẵn, em có cắt sẵn. Trời ơi, cái gì bình tĩnh đi. Thì tôi phải nói nè, nhà gái làm trước đi. Hôm nay tôi chảnh lắm, ở bên nhà gái tôi bên đây là vô Trời địch. ơi, xinh quá vậy trời. Tôi nói một con bé này như vậy nó ngồi đây là tôi cảm thấy là tôi coi như kèo trên rồi đó. Rồi không. Ha, ông nịnh nọt tôi đi đặng mà tôi còn ấy đi, ha. ăn bánh đi nhà gái Giờ tôi coi đưa, sao. Cô đưa chị đưa cho Quỳnh Như nghe. Chị thay mặt em đây. Đúng rồi. Con thử đi con. Dạ, con cảm ơn cô. Cắn thử miếng coi. Rồi cô Hồng Vân thử miếng coi nào. Coi bên đàn trai làm sao. Bánh chuối là cái món mà tôi rất là thích luôn. Nè, Hồng Vân ăn thử miếng, ngon lắm. Nghe cái hương vị là thấy ngon rồi. Tuyệt vời. Bánh tôi nói nó ngon, tôi vô tận luôn á. Chưa thấy bánh nào nó ngon mà như bánh này. Ông ăn chưa? Chưa. Ông ăn một miếng đi đã rồi ông nói chuyện với tôi. Ông ăn đi. Ông hỏi con gái ông ngon chưa? Từ để cho bé nó cảm nhận. Ông ăn trời miếng ơi, đi. nhìn. Ông ăn đi một miếng. Nhìn biết là ngon rồi. Trời ơi, chưa thấy trên cuộc đời này chưa thấy loại bánh nào ngon như bánh này chứ. Ngon lắm, ăn thử đi. Quá thơm, quá béo, quá ngậy. Nói nghe nè, để bên đây đi. Để bên đây con ơi, chứ bên ông lấy hết á nha. Dạ. Cái này là ảnh tặng cho con, hiểu chưa? Dạ. Đau lòng. Thôi được rồi. Tới đây cũng được hưởng thụ một chút ha. Rồi. Bây giờ nè, phải nói là con dễ thương. Dạ, con cảm ơn chú. Con có coi phim Phạm Băng Băng không? Dạ. Hả? Gương mặt con nó không phải là xuất sắc như thế, nhưng thực sự nó hơi giống mà rất là xinh luôn ha. Cái này biết trang điểm chút xíu này kia ha, rồi tút lên chút xíu ha. Nhưng mà vấn đề ở đây là nó quá giỏi bé này. Đúng rồi, 21 một tuổi. Một tháng mà bây giờ gửi về cho cha mẹ cỡ 15-20 triệu thì Linh tưởng tượng đi. Ôi, quá giỏi. Chú cỡ dây mà mỗi tháng chú gửi gia đình chú có 1,5 triệu đó con. Khổ thiệt luôn á. Con gửi 15 triệu là giữ ngon rồi đó. Nè, mấy mối tình này.
Dạ con cũng có một vài mối tình. Một vài rồi đó hả? Dạ. Mối dài nhất là bao lâu con? Khoảng 2 năm. 2 năm? Dạ. Sao chia tay vậy? Tại vì khi mà quen nhau á, cảm thấy cái tôi của ai cũng lớn quá mà không có ai nhường nhịn ai hết, cho nên là dừng lại, quyết định dừng lại. Phải cá tính nó mạnh quá. Dạ. Thôi được rồi, con chỉ có bên đây mới chiều con nổi thôi. Dạ. Mình có mấy mối tình rồi? Dạ 3 mối tình. 3 rồi ha? Bên Dạ. kia một dài, bên đây 3. Bên đó ta hơn một thập niên mà. Chuyện 3 năm, 3 năm hơn một chút, 3 năm. 3 năm hơn. Dạ. Sao chia tay? Dạ vì hồi đó còn trẻ, còn trong hoàn cảnh gia đình về vấn đề tiền bạc không có được phù hợp với nhau, nên cô ấy đi lấy chồng Đài Loan rồi. Trời ơi, thấy thương không? Thôi được rồi, bữa nay gặp nhà gái bên kia rất là dễ thương, xinh xắn nha. Dạ. Bây giờ mình đi với ai nào? Dạ em đi với Khoan nói nghe nè. Hả? Là đi hỏi gia đình luôn á hả? Ủa sao không nói cái tâm tư bên đàn gái? Tôi mong muốn một người con trai như thế nào chứ. Bên tôi có quyền mà, ta đẹp tôi có quyền chứ. Không muốn nói gì. Con đặt vấn đề luôn, con mong muốn cái người bạn trai của con là sao nè? Hồi nãy con nói là chín chắn rồi. Dạ. Hồi nãy con nói là gọi là gì? Bản lĩnh rồi ha. Dạ. Nhưng bây giờ là cô muốn hỏi con là về cái ngoại hình. Con mong muốn cái người bạn trai của con như thế nào? Con không có yêu cầu cao về ngoại hình, ưa nhìn một chút xíu là được. Cao khoảng 1m7 trở lên. Có. Không có hút thuốc, không có gia trưởng. Có luôn. Tâm lý và chiều chuộng con thôi. Rồi biết nấu ăn, biết làm bánh con có thích không? Dạ thích, con cũng biết nấu ăn. Phải thích. Trời ơi, chồng mà biết nấu ăn ha, biết chiều mình ha, mà nấu cho mình là số 1. Tìm không có dễ đâu, con hiểu chưa? Dạ. Đó. Con có mẫu hình lý tưởng nào không con? Dạ không, con không có mẫu hình lý tưởng. Rồi bên đây có mẫu hình lý tưởng nào không? Dạ thì em chỉ muốn người bạn gái của em, cô ấy thì chính là cô ấy thôi, không cần phải giống ai hết. Tại vì nãy ông lòi ra người ta giống Phạm Băng Băng rồi, giờ còn mong cái gì nữa. Ông Linh thiệt tình á. Tôi thấy đẹp quá tôi nói luôn. Hôm nay con đi với ai? Dạ con đi với lại chị, với lại đồng nghiệp của con. Đâu rồi? Chị đâu? Dạ, đồng nghiệp bên đó, đây. rồi. Chị ruột á hả? Dạ không. Con chỉ là làm chung với lại Huỳnh Như thôi. Dạ. Con gửi lại lời chào với chú Quyền Linh và cô Hồng Vân. Thực sự mà nói á, thì những cái mà bạn Huỳnh Như có thì con nghĩ là bạn trai nào cũng sẽ thích, nhưng mà đương nhiên là cũng sẽ có một số ưu điểm hoặc là một số khuyết điểm mà phải cần tìm hiểu với nhau lâu dài thì mới thấu hiểu được. Nhưng mà nhân đây á, em cũng muốn hỏi anh một xíu là anh cảm thấy á, anh là một người đàn ông thật sự á, thì như thế nào? Đàn ông thật sự theo quan điểm của mình á, là phải ngoài công việc xã hội ra còn phải biết phụ giúp vợ, phụ giúp gia đình. Ngoài ra thì mình cũng phải có một số cái gì gọi là tươi mới, lãng mạn để cho cuộc sống gia đình nó hạnh phúc hơn. Em cũng mong anh là người đàn ông thật sự mà Quỳnh Như muốn tìm kiếm. Em nghĩ là nếu mà hai người gặp nhau đi rồi sẽ có cái quyết định như thế nào về nhau về sau. Dạ em cảm ơn ạ. Con biết không, cái người đàn ông thực sự là cái người đàn ông mà không có yêu đàn ông á. Là thực sự đó. Dạ. Đó, cho nên hôm nay là Phải Huy có không? mặt ở đây rồi á, là con biết là Huy không yêu đàn ông đó, nghe không? Rồi. Bây giờ em trai đi với ai? Dạ hôm nay em đi với nhóm ế đoàn kết của em. Nhóm ế đoàn kết, trời ơi. Là những người độc thân chơi chung với nhau. Trời ơi, đều đặn vậy luôn á hả trời? Dạ. Xin chào anh Cô Linh và chị Hồng Vân, chào em gái. Chào các quý vị khán giả đang xem chương trình Bạn Muốn Này Nọ. Thì hôm nay đi với Quý thì có trong cái nhóm là group hành trình kết nối. Một cái group này thì là trên 3.000 người. Thì tụi em đến đây là ủng hộ Quý. Thì hôm nay tới đây thì em thấy bạn gái này thì trên cả tuyệt vời. Nói chung là về tất cả những cái công việc và tính cách cái thứ là về cái ấy là bạn gái này là rất dễ thương. Và trong cái cuộc sống thì bạn cũng biết là chu toàn cho gia đình. Thì cũng qua đây thì anh cũng muốn hai em tạo cho nhau một cái cơ hội để mình tìm hiểu và tiến tới được cái hạnh phúc lâu dài. Anh xin hết. Rồi, cảm ơn em. Rồi bây giờ mình mở rào cho hai bên gặp mặt nào. Đúng rồi. Mở rào.
anh có chuẩn bị một cái món quà tặng em. Dạ. Em cũng có tặng. Cảm ơn. Cái này là cái tai nghe. Dạ. Anh nghĩ là em sẽ là một cô gái năng động và trẻ trung thì sẽ rất là thích âm nhạc. Dạ. Anh hy vọng là lúc nào mà em nghe nhạc hoặc là cầm lấy nó em sẽ nhớ tới anh. Cảm ơn anh. Rồi Huy mở cái của Như ra đi, Dạ. phải tặng gì nè. Như để đây nè, Như để đây nè con. Dạ. Dạ. Cái này là một hộp quà handmade, em tự làm. Lưu niệm đúng không? Lưu niệm đúng không? Dạ, một cái hộp không thôi cô. Vậy hả? Dạ. Tại sao con lại tặng một cái hộp không như thế này? Tại vì nếu như mà có đi sâu hơn thì cái đó nó sẽ lưu giữ kỷ niệm của tụi con. Tức từ một hộp trống mà sau này nó sẽ có nhiều đồ chứa vô đúng không? Dạ. Anh chắc chắn sẽ bỏ nhiều đồ vô đây. Con ơi, mấy cái đó là chỉ có bỏ hột xoàn được Đúng thôi. rồi. Cái hộp nó nhỏ lắm con. Anh cũng đang định nói gì đó, hộp đó đừng bỏ gì hết, nó nhỏ quá mà mình bỏ nhiều hột xoàn vô thôi. Hột xoàn đồ thôi. Dạ, rồi anh cảm ơn em nhé. Cái tai nghe màu tím đáng yêu vậy luôn ha. Con thích màu tím không Như? Dạ không. Không hả? Thôi đeo, tưởng thích màu tím đeo lên thử mà tôi không thích thôi. Rồi các bạn về chỗ đi. Nào chúng ta trao đổi Quay. cảm nhận về nhau đi các bạn. Em cảm nhận gì về anh? Em có cảm giác là anh cũng khá là hiền. Anh thì anh thấy quả thật anh Quyền Linh với chị Hồng Vân tuyệt vời, quá đẹp trời đẹp gái luôn. Cảm ơn anh. Nhưng mà thực sự là anh thật sự anh rất là nhát gái thiệt. Anh có thể đứng trước nhân viên mấy chục người, mấy trăm người anh vẫn có thể anh nói được, nhưng mà tự nhiên những người đẹp tự nhiên anh thấy nó yếu lòng. Em ở Bình Thạnh hả? Dạ em ở Bình Thạnh. Không sao, anh ở Bình Tân, nó cũng xa nhưng mà khoảng cách nó không là vấn đề đối với anh. Không, nó cũng bình thôi, không có sao đâu. Cũng như là tuổi tác anh cũng hy vọng là nó cũng không là vấn đề với anh. Quan trọng là mình hiểu được cái mục đích của hai đứa mình nó như thế nào, Dạ. nó tiến tới đâu. Dạ. Anh rất hy vọng vào cái lần gặp mặt lần này. Quan điểm về tình yêu hôn nhân của mỗi bên như thế nào? Quan điểm của em thì em thích một người con gái 50 của công việc và 50 của gia đình. Rồi anh lại cũng muốn là em là chính em thôi. Em đừng có bắt chước theo ai hết, đừng có ai đem ai làm hình mẫu hết. Em cứ vẫn là tính cách của em cho anh là được. Vâng. Dạ. Rồi anh thì anh khai thật luôn á. Tại vì anh ở có một mình Dạ. nên nhà cửa dọn dẹp nó hơi bề bộn. Cái đó có gì nếu em không ưng thì anh sửa sau. em đừng giận anh cái vụ đó, cái đó Dạ. tội nghiệp anh. Dạ. Em có thích động vật không? Dạ có. Em rất là thích chó mèo. Chó hả? Dạ. Đúng rồi đó, anh cũng vậy đó. Anh người yêu không có nhưng chó anh có 2 con. Còn em thì sao? Dạ do em ở chung cư á, cho nên là em không có nuôi được thú cưng, nhưng mà ở dưới quê thì ba mẹ em có nuôi nhiều. Rồi em có muốn hay là em có hy vọng anh như thế nào không? Để anh có gì anh sẽ cố gắng. Hy vọng thì em chỉ là hy vọng một người đàn ông tâm lý nè, hiểu ý bạn gái và chiều bạn gái thôi. Lại nếu như mà có vấn đề là có tiến xa hơn nữa thì em sẽ không phải là tiếp người phụ nữ hy sinh lùi về sau để mà làm nội trợ, thì em không làm được việc đó. Tại vì sở thích của em là em rất là thích kinh doanh, em rất là thích kiếm tiền, cho nên là em sẽ không làm một người phụ nữ của gia đình được. Nếu em không là một người phụ nữ của gia đình được thì để 50 cái với gia đình đó thì để cho anh. Tại vì công việc của anh nó không có vô một cái khuôn khổ nào hết. Dạ. Anh có thể đi làm sáng, sớm, tối hay là chiều tối anh có thể về. Nếu em không nấu ăn, em không có thời gian để em nấu nướng thì công việc đó thôi cứ để cho anh làm. Em cứ về, em cứ hoàn thành cái công việc của mình rồi em cứ về đó thì để anh phục vụ cho. Dạ. Rồi gì nữa ta? Rồi Quyền Linh nói hẹn hò mình hỏi rối gì? Rối rồi. Bây giờ á em với cô bạn gái vậy, với cái công việc của bạn vậy,
Rồi với những cái điều mà em vừa mới chia sẻ vậy thì em có nghĩ là đến một lúc nào đó em sẽ rất là khó chịu vì cái ghen của mình không? Tức là mình sẽ phải ghen chứ. Ghen đúng không? Em chắc chắn là em sẽ không bao giờ em ghen. Tại vì cái suy nghĩ của em là nếu là của mình thì nó sẽ là của mình thôi. Chứ nếu nó không là của mình rồi, mình cứ đi bám víu, mình cứ đi sâu xé với nhau thì vậy thì cũng không có được. Với lại là mỗi người đều có một cái công việc riêng của họ, cái đặc trưng riêng của họ, thì không thể nào mà mình lấy cái công việc của mình là mình áp đặt vô cái công việc của bạn gái để mà em ít tiếp khách lại, em phải đi về nhà hay là gì đó. Cá nhân em cũng tiếp khách rất là nhiều luôn, nữ cũng có, nên em hiểu được cái vấn đề đó, nên cái vấn đề đó thì hai chúng ta phải xua với nhau ngay từ đầu. Dạ đúng rồi, không, em nghĩ không chung thủy mà. chỉ là một sự tự giác của bản thân mình. Đúng rồi, với lại cũng phải tôn trọng, phải hiểu nhau nữa, chứ không phải là cứ nghĩ là đi sớm về khuya là ABCD biết gì đó. Quan trọng là mấy con nhỏ, em hỏi có khoảng chừng nào em có thể cho anh bước tới được nếu mình tìm hiểu được? Em dự định khoảng chừng nào thì em có thể lập gia đình? Lập gia đình thì em nghĩ là đến khi nào mà em có thể lo được cho con em ở môi trường tốt nhất thì em sẽ lập gia đình. Dạ. Chắc nói 9 năm nữa quá. Không sao, cái vấn đề đó thì đồng ý thôi, tại vì em cũng còn trẻ mà. Dạ. Còn về cá nhân anh thì anh đầy đủ hết rồi. Anh có thể ngay bây giờ, thậm chí là 1 năm, nhưng mà đừng có lâu quá. Anh không thích 2, 3, 4 năm gì nó dài, nó mất hết cái tuổi thanh xuân của em đi. Dạ. Tầm 1 năm là vừa. Dạ. Rồi quản lý kinh tế thế nào nữa? Về kinh tế thì tất nhiên thì mình làm thì phải đưa cho vợ rồi, nhưng mà anh cũng rất là mong là phải tất nhiên là anh sẽ không có một cái quỹ đen, nhưng mà anh hy vọng là anh được một cái quỹ hồng. Dạ. Em có hiểu quỹ hồng của anh không? Dạ hiểu. Ok, vậy tốt rồi. Đâu giải thích đi cho người ta hiểu, tôi còn không hiểu. Quỹ hồng là cái gì đó? Quỹ đen có nghĩa là mình sẽ dùng những cái tiền đó để mình làm những cái gì đó nó không có tốt đẹp, nó không có vui vẻ. Còn cái quỹ hồng này là tượng trưng cho cái sự là bình đẳng, mỗi người đều có một cái đồng tiền ra vô. Tuy là cái lương đó anh sẽ đưa cho em giữ, nhưng mà ngoài ra anh vẫn có số tiền đó để mà anh tiếp khách, em đến tới luôn này nọ, không có phải xin em hay là không có phải cái gì hết. Để xoay sở đó. Đúng rồi, dạ, cái đó là quỹ hồng. Vậy này anh tưởng quỹ hồng để dùng mua hồng không? Bây giờ thế này, hai đứa đến với nhau, nắm tay nhau để truyền cảm xúc cho nhau. Mình vừa nói chuyện vừa truyền cảm xúc với nhau. Rồi nhìn nhau, có thể hát tặng nhau một bài nào đó, xong mình nói tận đáy lòng của mình những suy nghĩ về đối phương. Hát là cái sở đoản của em, anh Linh ơi. Thì hai đứa nắm tay nhau đi để mình truyền cảm xúc với nhau. Mình cảm xúc thế nào với người đối diện, hồi xưa giờ chưa bao giờ gặp mặt, chưa bao giờ nắm tay đó, nhìn thẳng vào nhau đi. Thôi hát bài tặng cho bạn trai thử coi. Hôm nay con viêm họng. Viêm họng. Vậy em hát được, nhưng mà em phải nhờ điện thoại được không anh? Được. Nhưng mà cầm điện thoại hát nó mất cảm xúc hết trơn à. Kệ nó hát đoạn thôi cũng được. Đoạn đi, đúng rồi. Một đoạn thôi cũng được, em không cần nguyên bài. Hát bằng cả trái tim, bằng cả cõi lòng của mình nha. Anh hát nha. Dạ. Người yêu ơi, yêu mình anh được không? Từ giờ và sau này gió lạnh, nơi đây mùa đông là ngày ta sum vầy, con tim hao gầy. Tình yêu đông đầy, hãy để anh chứng minh cho em thấy. Người yêu ơi, yêu thì có gì sai, đâu có sai đâu. Không là em thì ai, để anh đưa em về. Là tình yêu mãi mê, mặc kệ người ta cười chê. Bởi vì tình yêu là thế, làm người yêu anh nhé, baby. Rồi em nói một câu gì chân thành nhất nói với nhìn với Phạm Băng Băng Việt Nam đi. Hứa một điều gì đó để bạn gái có thể yên tâm, có thể bấm nút đó. Một lời chân thành từ trái tim của mình, không cần qua Mỹ đâu, nghĩ sao nói vậy. Anh chỉ biết mười mấy năm rồi ế quá trời đất, nay tự nhiên có một cô gái đẹp. Anh hy vọng là em sẽ bấm nút. Rồi trở về ghế ngồi xong.
Còn bấm nút hay không là quyền của cô ấy. Dạ. Đó. Con thấy cái nút chưa? Đến với hai chiếc ghế đó, các bạn đã có cái duyên cùng kết nối với nhau rồi. Bây giờ cái phận, cái nợ có hay không là do các bạn. Nếu chúng ta cảm nhận nó sẽ có, nó có thể gần với mình, thì hãy bấm vào cái nút đó để tạo cơ hội cho hai đứa. Còn nếu không cần bấm. Và bấm nút là phải có trách nhiệm với nút bấm của mình. Chuẩn bị 1 2 3. Hết thời gian. Trời ơi, Huy nó mừng quá muốn xỉu luôn kìa. Chính thức các bạn đã hẹn hò với nhau. Dạ. Bấm nút, nắm tay đi nào. Cảm nhận thế nào? Dạ nóng trong người. Thấy trái tim mình nó sao? Dạ đang đập rất là mạnh. Thôi, bây giờ là trên sóng truyền hình, ba mẹ bạn gái đang xem truyền hình. Mình hãy nói với hai bác điều gì và xin phép hai bác cho mình hẹn hò với con gái của hai bác để cho hai bác yên tâm. Dạ con chào hai bác. Con rất là hạnh phúc khi được bấm nút với lại bạn gái em Như. Em Như. Dạ. Con xin hứa với bác là con sẽ cố gắng hết mình đem lại hạnh phúc cho Như. Rồi giờ để Như nói một câu này, Như nói một câu thật là để chứng tỏ cho ba mẹ mình cũng giống như là ba mẹ của bạn ấy sự chín chắn trưởng thành của mình, mặc dù là con mới có 21 tuổi thôi. Con nói về cái cảm xúc ngày hôm nay của con sau khi con bấm nút á. Thì con run quá. Có điện mới run á Linh. Bình thường là có cái gì đó xuyến xoắn rồi là run dữ lắm. Đó. Bình tĩnh nói coi nè. Con nghĩ là con đã đủ lớn để hiểu mình cần cái gì và đủ lớn để quyết định cho cuộc đời của mình về sau. Về sau? Dạ. Từ đây về sau? Dạ. Rồi. Vậy thì bây giờ bạn trai làm một cái thủ tục của chương trình là hôn vào đôi má của bạn gái. Một chiếc má chứ lộn, đôi má là tới 2 cái nữa. Một bên má của bạn gái. Em cho phép anh hôn lên đôi má em nha. Dạ. Này, em gái rất là bản lĩnh, cá tính đó nha. Phải nói là ngày hôm nay là một ngày mà sẽ là dấu ấn của hai đứa. Cố gắng chăm sóc, yêu thương, nhường nhịn để tạo nên một mối tình đẹp, và biết đâu một ngày nào đó chúng ta sẽ trao phận cho nhau ha. Chúc hai em sớm tìm được hạnh phúc cho. Cảm ơn chú. Rồi còn đây là quà tặng của chương trình dành cho hai đứa. Cái máy nước nóng hiệu Sentong của Mã Lai ha. Rồi cô. Còn đây là máy nước nóng Atlantic của Pháp, được nhập khẩu từ Thái Lan. 1 đổi 1, bảo hành 1 năm trời, trị giá 7 triệu. Còn đây là cái máy nghe của cưng ha. Còn cái quà bên kia ông đưa cho bên đây. Bên đó giữ ăn rồi. Đâu có đâu. Cái không có gì đó là gì quên rồi. Cái quà lưu niệm. Có mà, cái hộp quà mà. Đâu? Đó. Cái bánh chứ. Sao mà dòm cái bánh không vậy? Thôi bây giờ cô thấy vậy nè, ngày mai con làm cho Như một cái, chị thấy ngày mai em làm Như ổ khác nha. Còn ổ này để ông mai bà mối đi, chứ để xích mích quá. Dạ, không sao đâu ạ. Nãy giờ liếc thấy hoài mệt cái xích mích quá nhiều luôn. Ha con ha? Dạ. Không chịu không? Dạ chịu. Không chịu cũng được mà không chịu cũng không được. Tại vì cái ổ này ngon quá. Bánh ngon thiệt, công nhận Huy hay chúc quá. Chúc cho hai em sớm tìm hiểu và thông báo tin vui chúng tôi nha. Rồi. Chào cô. Nào Như đi trước đi, Quỳnh Như đi trước đi. Chào chú. Đúng rồi. Đi theo sau.